lắm. Mãi được con xe ăn Tết. Xe này đập full mới từ A đến Z, làm 9 tháng mới xong. Cứ thích là thay thôi, cái gì nó còn tận dụng được nhưng mà mình vẫn cứ thích mình thay. Tổng chi phí hết khoảng 10 mấy triệu. Bỏ nó không biết, bỏ không ngon bằng. Biết làm thao được. This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
This is the future.